tỉnh Tây Ninh, biên phòng Việt Nam. Đó chính là Nụ cười chiến sĩ. Hoàng Linh ơi, lúc nãy bạn có giới thiệu về mảnh đất Tây Ninh. Vâng. Thì tôi thấy rằng tâm hồn ăn uống, tâm hồn đi tham quan du lịch của bạn rất là phong phú. Vâng. Nhưng bạn vẫn còn thiếu Thiếu bởi ạ? vì ở Tây Ninh nó có những cái nét văn hóa dân tộc ấy, cực kỳ hấp dẫn. Tôi hiểu Đức Bảo muốn nói tới các cái hình thức nghệ thuật truyền thống nổi Đúng tiếng rồi. nơi đây đúng không ạ? Bởi vì có rất nhiều đồng bào dân tộc sinh sống tại thế đây. tôi đang lắng nghe đây ạ. Đơn cử là tôi đang muốn nói đến điệu múa trống sa dăm của đồng bào Khmer. Nó hấp dẫn, nó đẹp, nó quyến rũ đến nỗi mà được coi là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia. Và điều đặc biệt hơn nữa, đó là ngay bây giờ những người lính mang quân hàm xanh sẽ biểu diễn điệu múa trống này trên sân khấu. Chúng ta sẽ cùng đến với màn trình diễn mang tên gọi Tưng bừng ngày hội.